17 giờ ngày 26 tháng 4, chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử bắt đầu. Trong sự khủng khiếp của quân thù và niềm hân hoan sột sọ của toàn quân. 11 giờ 30 phút, chiến binh lũy cuối cùng của địch bắt sống toàn bộ một hạt quân Văn Minh. Lịch sử dân tộc ta mãi mãi ghi nhớ ngày hôm nay. Xin cảm ơn các chị. Quay nhá. Hay quá. Cảm ơn những tràng pháo tay của tất cả quý vị rất nhiều. Và tiếp theo chương trình chúng ta sẽ cùng đến với phần thể hiện của nhóm Hoa Câu với tác phẩm Vũ điệu Lăng Tơ. Trân trọng kính mời. Không lúc đấy nó bảo tuyệt vời rồi.